Giữa tiếng súng rải rác, phụ nữ và trẻ em bồng bế nhau tháo chạy khỏi đất nước đang bị chiến tranh tàn phá. Các quốc gia khác cũng đang gấp rút sơ tán nhân viên khỏi Afghanistan. Giữa lúc đó, Washington bị bủa vây bởi nhiều nghi ngại. Tại sao Mỹ bỏ rơi đồng minh lúc nguy cấp? Liệu niềm tin dành cho một nước Mỹ siêu cường có bị lung lay? Trong lúc này, Trung Quốc tranh thủ đe dọa Đài Loan điều gì? Nội dung chi tiết sẽ có trong điểm tin quốc tế ngay sau đây. Xin kính chào quý vị, tôi là Việt Linh. Rất vui khi được gặp lại quý vị trong chương trình Điểm tin quốc tế trên kênh FBNC. Mở đầu bản tin đầu tuần hôm nay, xin mời quý vị theo dõi điểm nóng đáng chú ý trong ngày để cùng tìm hiểu những vấn đề chúng tôi vừa nêu trên. Cuộc chiến dài nhất của Mỹ đã kết thúc trong ê chề. Đó là một thất bại lịch sử. Hoàn Cầu Thời báo đã nhận xét như thế vào hôm 15 tháng 8 khi các tay súng Hồi giáo Taliban giành quyền kiểm soát Afghanistan. Còn Taiwan News dẫn lời giới phân tích nhận định việc Mỹ bỏ rơi đồng minh ngay giữa lúc nguy cấp sẽ khiến Trung Quốc không còn e ngại triển khai kế hoạch sáp nhập Đài Loan. Dù còn nhiều nghi ngại bủa vây Washington lúc này, nhưng chính các quan chức cấp cao của Mỹ cũng thấy choáng váng trước sự sụp đổ nhanh chóng của quân đội chính phủ Afghanistan. Vào hôm 15 tháng 8, Taliban tuyên bố chiến thắng sau cuộc tấn công chớp nhoáng thủ đô Kabul, khôi phục quyền lực bị lật đổ từ 20 năm trước. Hầu hết các vùng lãnh thổ đều thất thủ. Tổng thống Ashraf Ghani đã tháo chạy khỏi đất nước. CNN đưa tin hôm 16 tháng 8 rằng Taliban còn đang nhanh chóng nghĩ đến việc thiết lập chính phủ mới sẽ gồm những người Afghanistan không thuộc lực lượng và cả người từ chính quyền cũ. Trong khi đó, giữa tiếng súng rải rác, người dân kinh hoàng, sợ hãi chạy về thủ đô ở Kabul, cố gắng rời quê nhà càng sớm càng tốt. Một phụ nữ đã tháo chạy thành công khỏi đất nước cho biết: "Tôi không thể tin, cả thế giới đã bỏ mặc Afghanistan. Bạn bè của chúng tôi sẽ bị sát hại, Taliban sẽ bắn chết chúng tôi, phụ nữ không còn quyền lợi gì nữa." Mỹ và nhiều quốc gia khác cũng gấp rút sơ tán đội ngũ nhân viên an toàn rời khỏi quốc gia Trung Á. Cảnh tượng hỗn loạn bao trùm sân bay quốc tế Hamid Karzai vào sáng nay, mọi ngả đường đều chật kín người. Theo truyền thông, quyết định rút quân khỏi Afghanistan của ông Biden đã khiến nhiều người thất vọng, khiến các đồng minh khác lo sợ cũng sẽ bị Mỹ bỏ rơi như thế. Quan điểm không thể tin được người Mỹ sẽ càng ngày cắm rễ sâu vào suy nghĩ của nhiều người vì những gì đã xảy ra ở Afghanistan. Taiwan News hôm nay đã có một bài viết khá bi quan về vấn đề này. Theo đó, phóng viên Stuart Adler của Politico vào tối qua ngày 15 tháng 8 đã lên Twitter viết rằng: "Hãy tưởng tượng là trong khi theo dõi các cam kết của quân đội Mỹ ở Afghanistan, Bắc Kinh đang suy tính gì cho kế hoạch tiếp theo đối với Đài Loan." Còn nhà khoa học chính trị Jasmine Mujanovic đã đăng một dòng tweet tuyên bố rằng Afghanistan là một lời cảnh báo cho tất cả các nền dân chủ mới nổi dễ bị tổn thương như Ukraine, Đài Loan, Kosovo. Theo ông, nếu viễn cảnh xấu nhất xảy ra, những lời hứa từ cường quốc chẳng có nghĩa lý gì cả, và cuối cùng thì năng lực quân sự mạnh mẽ và các liên minh chính thức mới quan trọng. Đáng chú ý hơn, mới đây, tài khoản Weibo của Street Hera, cơ quan ngôn luận của chính phủ Bắc Kinh, đã đăng một bài bình luận, trong đó cảnh báo Đài Loan: "Đừng quá tin tưởng Mỹ, hãy nhìn vào Afghanistan hôm nay." Tờ báo còn cho rằng, sau khi Mỹ từ bỏ Afghanistan, Đài Loan cũng thôi hy vọng Mỹ sẽ can thiệp một khi chiến tranh nổ ra ở eo biển. Mặt khác, bàn về lý do Mỹ rút quân ở Afghanistan, theo BBC, Mỹ biết rõ các vấn đề của quân đội nước Trung Á này, đó là tham nhũng sâu sắc, binh lính không được ưu đãi đúng mức, ra chiến trận mà không đủ thức ăn nước uống. Theo New York Times, sự tồn tại dai dẳng của hàng loạt vấn đề đã củng cố niềm tin của Tổng thống rằng Mỹ không thể chống đỡ cho Afghanistan vĩnh viễn. Trong khi đó, theo một phân tích mới của Đại học Brown, cuộc chiến kéo dài gần 2 thập kỷ ở Afghanistan đã tiêu tốn của Mỹ khoảng 2,26 nghìn tỷ đô la và khiến 2.448 quân nhân Mỹ thiệt mạng. Vừa rồi là phần điểm nóng. Tiếp tục chương trình là từ khóa đáng chú ý với hơn 200.000 lượt tìm kiếm trên Google là Harry Kane, cầu thủ bóng đá chuyên nghiệp người Anh, đang chơi cho câu lạc bộ Tottenham. Ở trận ra quân Premier League tối ngày 15 tháng 8 theo giờ Việt Nam, giữa hai đội Tottenham và Man City, thủ quân Harry Kane lại vắng mặt. Hiện nay đang có nhiều tin đồn cho rằng Harry Kane muốn chuyển sang Man City trong phi vụ bom tấn đắt giá nhất kỳ chuyển nhượng mùa hè năm nay, ước tính từ 150 triệu euro. Tuy nhiên, câu lạc bộ Tottenham một mặt vẫn thể hiện quyết tâm giữ chân Harry Kane, nhưng mặt khác lại cho biết họ vẫn chưa nhận được lời đề nghị nào thật sự thích hợp. Trong khi đó, tờ The Times cho rằng Harry Kane sẽ phải ở lại Tottenham ít nhất một mùa nữa vì chủ tịch Levy phớt lờ mong muốn đến Man City của anh và không có ý định để anh ra đi.
Do đó, ở trận Tottenham gặp Man City đêm qua đã dẫn tới tình huống nếu Harry Kane xuất hiện trên sân thì có thể tạo ra nhiều suy luận trái chiều từ báo chí Anh. Theo huấn luyện viên Nuno Espirito Santo của Tottenham cho biết, Harry Kane không tham gia thi đấu vì cậu ấy vẫn trong quá trình chuẩn bị và chưa đáp ứng thể lực sau kỳ nghỉ muộn. Khi cậu ấy sẵn sàng, chắc chắn chúng tôi sẽ đưa trở lại danh sách thi đấu. Quý vị đang theo dõi điểm tin quốc tế trên các nền tảng của FBNC. Tiếp tục chương trình sẽ là những diễn biến mới nhất về chính trường thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, vừa qua quân đội Trung Quốc thông báo rằng nhóm học viên phi công lái máy bay chiến đấu của nước này vừa hoàn thành khóa huấn luyện theo chương trình mới. Sau đó, các học viên tiếp tục tham gia huấn luyện cao cấp và sẽ được trực tiếp điều khiển chiến đấu cơ hiện đại nhất của nước này, bao gồm các tiêm kích J-10, J-11 và J-16. Nhân dịp 75 năm kết thúc chiến tranh thế giới thứ hai ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương, Thủ tướng Yoshihide Suga cam kết là Nhật Bản sẽ không gây chiến và hướng tới hòa bình. Trong khi đó, Trung Quốc tiếp tục kêu gọi Nhật Bản tôn trọng lịch sử, phản đối Thủ tướng Suga vừa qua gửi đồ cúng tới ngôi đền Yasukuni gây tranh cãi. Thưa quý vị, mới đây, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in cho biết việc đạt được hòa bình vĩnh viễn và phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên sẽ góp phần đem đến sự thịnh vượng cho khu vực Đông Bắc Á. Hiện nay, cuộc tập trận chung giữa Seoul và Washington đã khiến Bình Nhưỡng nổi giận và không duy trì điện đàm với Hàn Quốc. Cũng tại khu vực châu Á, Mặt trận Nhân quyền Dân sự Hồng Kông, một nhóm ủng hộ dân chủ từng thu hút hàng triệu người tham gia các cuộc biểu tình vào năm 2019, đã chính thức tan rã. Tổ chức này cho biết quyết định được đưa ra trong bối cảnh bị đàn áp trước những thách thức nghiêm trọng chưa từng có đối với xã hội dân sự ở Hồng Kông. Thưa quý vị, tờ Malaysia Kini vừa qua đưa tin, Thủ tướng Malaysia Muhyiddin Yassin đã thông báo với các thành viên trong đảng về việc nộp đơn từ chức vào ngày hôm nay sau 17 tháng tại vị giữa bất ổn chính trị, khiến cho ông đánh mất đa số ủng hộ. Hiện vẫn chưa rõ người kế nhiệm của ông Yassin. Chuyển sang tình hình ở khu vực khác, Izvestia đưa tin dẫn thông báo của Bộ Quốc phòng Nga cho biết 2 tàu hộ vệ tối tân sẽ được khởi công đóng mới tại nhà máy đóng tàu Amur vào cuối tháng 8. 2 tàu này gồm tàu Grozny và tàu Buny được thiết kế để phục vụ ở Thái Bình Dương. Thưa quý vị, cựu Tổng thống Donald Trump mới đây lên tiếng kêu gọi người kế nhiệm mình Joe Biden từ chức sau khi để cho Taliban chiếm được Afghanistan. Ông nói đây là lúc Tổng thống Biden nên từ chức vì những gì đã xảy ra ở Afghanistan và rất nhiều vấn đề khác của nước Mỹ như bùng phát Covid-19, vấn đề người di cư, kinh tế phục hồi chậm và chính sách về năng lượng. Thưa quý vị, theo các quan chức ngoại giao hai nước Mexico và Mỹ, dưới sức ép của chính quyền Tổng thống Biden trong việc ngăn chặn người nhập cư bất hợp pháp, Mexico đã đưa hàng nghìn người di cư không có giấy tờ đến biên giới phía Nam để trục xuất khỏi đất nước. Mới đây, Thủ tướng Justin Trudeau đã kích hoạt một cuộc bầu cử nhanh vào Chủ nhật hôm qua và khẳng định người dân Canada sẽ bắt đầu đi bầu cử vào tháng 9 tới. Đảng Tự do của ông Trudeau đang bị yếu thế nhưng đang cố gắng giành lại sự ủng hộ của cử tri với chiến dịch tiêm vaccine ngừa Covid-19. Tiếp tục chương trình sẽ là một số thông tin về dịch bệnh. Thưa quý vị, mới đây hàng nghìn người bất chấp các lệnh giãn cách xã hội đổ ra đường biểu tình tại trung tâm của thủ đô Bangkok, yêu cầu Thủ tướng Prayut Chan-o-cha từ chức vì không hài lòng về khả năng xử lý đại dịch Covid-19 của ông. Đáng chú ý, Bộ Y tế Philippines cho biết họ đã phát hiện ca bệnh đầu tiên liên quan đến biến thể Lambda của virus lây bệnh Covid-19, đồng thời nhắc nhở công chúng tuân thủ nghiêm ngặt biện pháp hạn chế trong cộng đồng. Trong khi đó, tại Malaysia, nhiều doanh nghiệp sẽ được phép hoạt động trở lại từ hôm nay ngày 16 tháng 8 khi mà chính phủ nới lỏng các hạn chế trong lĩnh vực kinh tế. Thủ tướng Yassin cho biết việc nới lỏng các hạn chế là những dấu hiệu tích cực cho thấy chương trình tiêm chủng đã mang lại kết quả tốt. Thưa quý vị, quan chức y tế Mỹ ông Francis Collins mới đây cho biết các ca nhiễm Covid-19 có thể đạt tới con số 200.000 mỗi ngày vì đợt bùng phát mới do biến thể Delta đang trỗi dậy rất mạnh mẽ và chưa thấy có dấu hiệu đã đạt đến đỉnh dịch. Tiếp tục sẽ là một số thông tin nóng khác. Theo kết quả nghiên cứu được công bố trên tạp chí y khoa The Lancet Anh, mới đây, khoảng 7,69 triệu người trên toàn thế giới đã thiệt mạng vì các căn bệnh liên quan đến hút thuốc vào năm 2019.
Một đám cháy rừng đã bùng lên ở những ngọn đồi phía tây Jerusalem vào ngày Chủ nhật ngày 15 tháng 8, buộc một số cộng đồng dân cư phải sơ tán và các dịch vụ khẩn cấp nhanh chóng được huy động. Hiện vẫn chưa có thương tích nào được báo cáo. Ở một diễn biến khác, AFP vào ngày 15 tháng 8 đưa tin ít nhất 1.297 người đã thiệt mạng, cao hơn nhiều so với các báo cáo ban đầu. Trong trận động đất mạnh 7,2 độ Richter xảy ra vào ngày 14 tháng 8 ở Haiti, Mỹ và các quốc gia khác đã cam kết giúp Haiti đối phó với thảm họa mới nhất. Và bây giờ là một số thông tin kinh tế đáng chú ý. Thưa quý vị, kinh tế của Nhật trong quý 2 từ tháng 4 đến tháng 6 năm nay đã tăng 1,3% so với cùng kỳ năm ngoái và 0,3% so với quý trước đó. Đây là con số không cao và gây thất vọng với nhiều người. Vừa qua, Trung Quốc đã chính thức bắt đầu xây dựng một thành phố phục vụ cho việc nghiên cứu không gian và hợp tác khoa học quốc tế về vũ trụ. Thành phố tọa lạc tại khu vực Wenchang thuộc đảo Hải Nam. Theo CoinGecko, vốn hóa thị trường điện tử vừa qua đã lấy lại mốc 2.000 tỷ đô la Mỹ nhờ vào sự tăng giá của các đồng tiền như là Cardano, XRP và Dogecoin. Đáng chú ý đã có thời điểm Bitcoin tăng giá lên mức 48.152 đô la Mỹ, mức cao nhất kể từ ngày 16 tháng 5. Quý vị đang theo dõi điểm tin quốc tế trên kênh FBNC. Để kết thúc chương trình, xin mời quý vị đến với phần giải trí cuối ngày với đoạn clip sau đây mà chắc hẳn những người hâm mộ của series đình đám Chúa tể của những chiếc nhẫn sẽ thấy thú vị. Amazon Studio vừa qua cho biết mùa thứ 2 của series truyền hình Chúa tể của những chiếc nhẫn sẽ được quay tại Vương quốc Anh, đánh dấu lần đầu tiên thế giới Trung Địa sẽ được chuyển ra khỏi New Zealand. Phía nhà sản xuất thông báo đến người hâm mộ rằng nội dung của loạt tiền truyện này kể về vùng đất Trung Địa hàng ngàn năm, trước những gì diễn ra trong loạt phim điện ảnh đình đám Chúa tể những chiếc nhẫn từng thu về hơn 2,8 tỷ đô la từ phòng vé trên toàn thế giới. Các phần phim trước đây đều được quay hoàn toàn ở New Zealand. Với số tiền đầu tư khủng 465 triệu đô la, các nhà sản xuất hy vọng sẽ truyền thể tất cả sự quy mô, kỳ vĩ của lịch sử Trung Địa nhiều thăng trầm lên màn ảnh truyền hình. Những hình ảnh của bộ phim Chúa tể của những chiếc nhẫn cũng đã khép lại chương trình Điểm tin quốc tế ngày hôm nay. Xin chúc quý vị một buổi tối vui vẻ. Hẹn gặp lại vào ngày mai lúc 20 giờ cũng trên các nền tảng của FBNC.